Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 211, sau khi Thạch Hạo đi tới Nam Tử Hải Trúc Lâm, anh ấy đã chứng kiến một cảnh tượng vô cùng hùng tráng tới từ vị hàng xà chân tiên. Tiếp theo, sau khi vị chân tiên này xuất hiện, ông liền để cho Thạch Hạo cùng những người kia đi tiến vào bên trong. Thấy vậy, thân hình của Thạch Hạo và ba người bên cạnh cũng nhanh chóng phóng đi. Thế nhưng bất ngờ, khi bốn người đang bay đi thì một con sóng lớn đột nhiên ập tới. Ngay lập tức tăng tốc, bốn người bay nhanh đi, tránh khỏi con sóng khổng lồ đang ập tới như muốn nhấn chìm tất cả. Đến khi cả bốn vừa mới vào qua thoát khỏi sóng thần thì từ dưới mặt nước đột nhiên thân ảnh của một con bạch long khổng lồ phóng ra. Sau đó, nó cất lên một tiếng gầm thét vang trời, làm Thạch Hạo không khỏi kinh ngạc. Dừng lại một chút, cả bốn người lại tiếp tục phóng đi. Tuy nhiên, phi hành không được bao lâu thì phía sau bốn người lại xuất hiện từng luồng ánh sáng đầy màu sắc bất ngờ vào qua đầu. Thấy đạo ánh sáng năm màu này, tất cả cũng liền dừng lại, ánh mắt kinh ngạc nhìn về phía trước. Tới đây, theo sau đạo ánh sáng kia, một thân ảnh vị chân tiên cũng liền xuất hiện. Nhìn qua, Thạch Hạo thấy người này trên tay cầm một cái cốt kính thì tò mò. Ở bên cạnh, ba người kia cũng liền nói cho anh ấy biết, người kia chính là Lục Đạo Luân Hồi Tiên Vương, trong tay ông ta chính là Luân Hồi Bàn. Tuy nhiên, ngay khi người này xuất hiện thì từ trên trời cao, một thanh âm đột nhiên vang dội. Sau đó, một con kim ô khổng lồ hóa thành một vị đại năng liền đi xuống dưới cùng Luân Hồi Tiên Vương trò chuyện vui vẻ. Xong xuôi, hai người liền cùng nhau tiến về hòn đảo phía xa. Đến đây, Thạch Hạo cùng ba người bên cạnh liền cùng nhau bàn luận. Sau đó, cả bốn người quyết định sẽ thử sức một chút. Rất nhanh, đứng ở hai phía đối nghịch, nữ tử xinh đẹp kia đã thi triển ra một chiếc chuông lớn. Còn Thạch Hạo, anh ấy thì thi triển bảo thuật. Tuy nhiên, khi chuông lớn xuất ra rồi ngân vang, nó liền phá tan bảo thuật. Tới đây, Thạch Hạo liền ngộ ra, đây có lẽ chính là hệ thống tu luyện tiên cổ, chỉ tập trung vào đại đạo chứ không tập trung tới bảo thuật. Ở bên cạnh, biết Thạch Hạo có chút khác lạ. Thấy vậy, ba người kia cũng không ngần ngại mà chỉ điểm cho anh ấy những thứ mình biết. Tuy vậy, trò chuyện một hồi, sau đó bốn người cũng mau chóng phóng về phía xa, nơi có một hòn đảo lung linh cùng cảnh tượng tuyệt đẹp, nơi đây chuẩn bị tổ chức một bữa tiệc lớn. Đến khi thân hình đáp xuống, mọi người cũng mau chóng tiến vào bên trong. Vừa đi, mọi người cũng vừa giải thích cho Thạch Hạo hiểu về nơi này. Và không lâu sau, rốt cuộc nơi đây cũng dần trở nên huyên náo. Tiếp theo, bốn người lại tiếp tục luận bàn về đạo pháp. Còn xung quanh, mọi người thấy Thạch Hạo có chút kỳ lạ thì bàn bạc vô cùng sôi nổi. Thế nhưng, chuyện kỳ lạ là sau khi Thạch Hạo xuất ra ba luồng tiên khí thì ở phía đối diện, hoàng nữ xinh đẹp cũng xuất ra ba luồng tiên khí giống hắn. Nhất thời, nơi đây trở nên vô cùng sôi nổi, Thạch Hạo cũng rất kinh ngạc về chuyện này. Tuy nhiên, đang nói chuyện vui vẻ, cô gái ôm Kỳ Lân bất ngờ nói: "Đúng là buồn thiệt mà, chúng ta sắp phải đi rồi. Đạo huynh, lần từ biệt này khả năng sẽ là vô tận năm tháng, không biết người có thể nhớ chúng ta hay không? Mọi người biết ta không thuộc về nơi này, hay là mọi người không thuộc về nơi này? Đến cùng là đang xảy ra chuyện gì, có thể nói cho ta biết được hay không? Cố gắng sống sót, nỗ lực, không nên khiến bản thân tử trận quá sớm." Nói rồi, hoàng nữ đột nhiên xoay người bước đi. Tới đây, Thạch Hạo hoang mang, hắn liền nắm lấy cánh tay hoàng nữ lại, muốn hỏi rõ toàn bộ mọi thứ. Tuy nhiên, ở đây cũng chẳng có ai nói cho hắn biết, mọi người chỉ nói lời từ biệt với Thạch Hạo mà thôi. Điều này làm Thạch Hạo bối rối vô cùng. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc ấy, trời cao lại xuất hiện mây đen ùn ùn kéo tới. Thấy nó, tất cả mọi người liền quay đầu lại. Theo ánh mắt tất cả nhìn lên trời cao, dị tượng ngày càng mạnh mẽ, mây đen che kín bầu trời, hai con mắt mang theo tà dị cùng kinh lực không ngừng tỏa ra. Thấy thứ này xuất hiện, đám người xung quanh Thạch Hạo bắt đầu lao lên chiến đấu. Nhất thời, một tràng cảnh quyết liệt bùng nổ. Đối diện với những thứ trên trời cao kia, từng người, ngay cả Lục Đạo Luân Hồi Tiên Vương cũng vận dụng luân hồi bàn chiến đấu. Ở nơi đó, ngay cả hoàng nữ thân hình cũng bay lên, nàng vận dụng chuông khổng lồ của mình để cùng với những làn khói đen quỷ dị kia giao chiến. Cứ thế, cảnh tượng kia diễn ra vô cùng quyết liệt, tất cả vận dụng đạo pháp mạnh mẽ nhất cùng bản thể của mình đối chiến với dị tượng trên trời cao. Tuy nhiên, sau một hồi giao chiến, tất cả lại không thể chiến thắng nổi thứ quỷ dị trên trời cao kia, thân hình bị đánh bay xuống dưới và hy sinh thân mình. Nhìn thấy tràng cảnh ấy, Thạch Hạo cũng mau chóng chạy lại rồi đỡ lấy thân hình của mọi người, đáng tiếc họ không sống được. Cứ thế, trước mắt Thạch Hạo xuất hiện tràng cảnh đau lòng. Cuối cùng, trận chiến khốc liệt kia rốt cuộc cũng kết thúc. Sau đó, tất cả biến mất, chỉ còn một thanh âm già nua vang lên nói: "Tương lai, người cũng phải đối mặt với bọn họ." Nói rồi, tất cả biến mất, những thứ xung quanh Thạch Hạo cũng không còn. Bây giờ Thạch Hạo mới nhận ra đây chỉ là một giấc mộng. Nhìn về trời cao xa xăm kia, Thạch Hạo lẩm bẩm nói: "Tạm biệt, tiên cổ, hẹn gặp lại, các bạn bè của ta." Nói xong, Thạch Hạo lại tự hỏi, nếu ta đủ cường đại, liệu có thể tạo ra luân hồi không? Có thể ảnh hưởng tới quá khứ hay không? Nói xong, Thạch Hạo cứ thế lặng yên nhìn về xa xăm. Đến đây thì hết tập 212 Thế giới hoàn mỹ. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!